Mời bệ hạ. Đó là ngai vàng của nhà Lê. Không, đó là ngai vàng của bệ hạ. Xin hãy ngự trên đó, làm vua Đại Việt nhất thống. Giữ chùa thờ Phật thì ăn oán. Sơn Hà từ lâu đã rạch đôi Nam Bắc, không cùng chung chỉ hướng. Ta là vua Tây Sơn, không thuộc về nơi này. Sơn Hà chưa cắt mấy trăm năm, Nam Bắc phân tranh không dứt, sinh linh đồ tháng. Thần đệ không muốn thấy thảm cảnh đó tiếp diễn. Đây là thời cơ trời ban để chúng ta kết thúc chiến tranh vĩnh viễn. Nhà Lê tuy đã mục nát từ lâu, nhưng móng rồng vẫn bám sâu vào đất. Đống chạm lông mạch sẽ khiến trời long đất lở, máu chảy thành sông. Chúng ta không gánh vác nổi đâu. Thần đệ thừa thắng đánh ra Bắc Hà không phải nông nổi nhất thời, mà tất cả là vì khát vọng thống nhất Sơn Hà. Hoàng đế bệ hạ, người phải ngồi vào ngai vàng đó. Ổn xược, thu dọn quân về Tây Sơn ngay lập tức. Trẫm sẽ trị tội người sau. Đại vương, có sự chẳng lành. Nguy rồi, nguy rồi. Chuyện của ông chưa chắc nguy bằng chuyện của ta đâu. Ngày này cuối cùng cũng đã đến. Y cầu viện mãn thanh, nhưng có vẻ nhanh hơn chúng ta dự đoán. Theo mật báo thì đại quân của giặc đã tiến tới gần biên ải. Vậy còn tin tức của ông, để ta đoán xem Tây Định đã mất rồi chăng? Thám mã vừa đưa tin Đông Định Vương bệnh mất, quân tiếp viện của Trung ương Hoàng đế không kịp ứng cứu. Nguyễn Ánh chiếm được Tây Định rồi. Ta biết sớm sẽ có ngày này. Lưỡng đầu thọ địch, quân Thanh thì đông và mạnh, giặc Ánh xảo quyệt, dai dẳng không dứt. Đại vương tính toán ra làm sao? Ta muốn nghe ý của ông trước. Tiến đánh Tây Định có nhiều điều thuận, tiến đánh quân Thanh nhiều điều khó. Đàn trong là đất căn cơ của Tây Sơn ta, lòng dân quy phục, bách tính ủng hộ. Triều đại cai trị tốt đẹp đã mười mấy năm, chính sự ổn định, gói gọn trong lòng bàn tay. Nhờ vậy mà đại vương chỉ đánh một trận đã phá tan giặc Xiêm. Đàn ngoài thì đường xa ngàn dặm, binh mã, lương thảo đều khó tập hợp, quả là muôn phần khó nhọc. Trên chúa Trịnh còn có vua Lê, đã trị vì hơn 300 năm, gốc rễ sâu dày khó lường. Cũng vì vậy mà Lê Hoàng mấy lần xuống chiếu Cần Dương đều được sĩ phu thế tộc ủng hộ. 5 lần 7 lượt nổi dậy chống lại chúng ta, chứng tỏ lòng người nơi đây chưa hoàn toàn quy phục. Giả lại nay tiết trời đã chuyển sang đông, gió chướng thổi mạnh, không thích hợp cho thủy binh chủ lực của ta tiến ra Bắc. Vào Nam thì thuận hơn. Thượng sách là thu hồi Tây Định trước, dựa vào lũy thầy cố thủ, tích lương luyện binh, chờ thời cơ chuyển biến sẽ bắt phạt sau. Nếu ta đánh Tây Định trước, chúng ta có bao nhiêu phần thắng? 10 phần chiến thắng. Còn đánh Thanh thì sao? Chỉ 1 phần. Ta hiểu rồi. Ông nói rất chí lý, nhưng ta lại muốn làm một việc kinh thiên động địa, cổ kim chưa từng có. Chẳng lẽ đại vương muốn tiến đánh quân Thanh trước sao? Đao dung lên thì phải chém hổ giết rồng, tự khắc lũ chuột nhắt sẽ dở mật trốn chạy. Chiến thắng quân Thanh sẽ giúp ta có uy thế chưa từng có,
sánh ngang với Đức Thái Tổ Bình Ngô xa xưa, khiến vạn người quy phục, thiên hạ tự khắc thái bình. Đây sẽ là trận đánh cuối cùng để bãi bỏ binh đao vĩnh viễn, Bắc Nam thống nhất một nhà. Cuối năm 1788, Càn Long thuận cớ phò trợ nhà Lê theo lời cầu viện của Lê Chiêu Thống, cử tổng đốc Lưỡng Quảng là Tôn Sĩ Nghị cầm 29 vạn hùng sư tràn xuống phương Nam, dã tâm thôn tính nước ta. Nhận tin dữ, Nguyễn Huệ tức tốc xung đế ở núi Bần, lấy hiệu là Quang Trung, thống nhất lòng dân, cùng nhau đánh đuổi ngoại xâm. Dân Đà thắng lợi, hãy khiển quân đánh thẳng vào sau quyệt Tây Tặc, diệt cỏ tận gốc, kẻo đêm dài lắm mộng. Thiên binh từ xa đến, chưa quen thủy thổ đường xa, hấp tấp tiến công, đại sự khó thành. Giả lại, Nguyễn Huệ là kẻ trí trá tự phụ, bè lũ Tây Sơn, rắc một đám giặc cỏ ngông cuồng, hữu dụng vô mưu. Theo bổn soái đoán, chỉ nay mai chúng sẽ tự đến nộp mạng. Đại soái cho nên xem thường bọn chúng. Thủy quân Tây Tặc rất đáng gờm, chỉ một trận đánh tiêu diệt 5 vạn quân Simla, diệt cả đại quân họ Trịnh trong nháy mắt. Chúng ta phải có cách đề phòng. Đại quân ta há lại để so sánh với đám quân Sim Trịnh hay sao? Bổn soái dẫn binh ngàn dặm, ắt đã có tính toán, chưa cần quốc vương lo thay. Loài quái ngư lại ảo tưởng bản thân là giao kịch, chỉ cần chúng dám bén bản vùng nơi nông làm ô nghiệp, ta bất chiến tự nhiên thành